Hai mọi người, nếu như mà mọi người hôm bữa giờ có theo dõi cái Facebook của mình á, thì chắc là mọi người cũng biết là mẹ mình vừa mới sinh em bé. Thì cái em bé này cách mình đúng 21 tuổi. Có nghĩa là mình đẻ cả nó luôn cũng được á, nhưng mà nó là mẹ mình đẻ là em trai của mình. Thì em bé này á, có ba là người Hà Lan. Do mẹ mình tái hôn với một bác người Hà Lan thì sinh ra em bé này. Nói một chút xíu về cái em bé này á, thì em bé này đáng lý ra là tới tháng 9 mới sinh ra lận. Nhưng mà do là chắc là em nôn hay sao á, thì bây giờ em ra sớm tới 1 tháng. Nhưng mà ra sớm sinh non 1 tháng, nhưng mà em bé này tới 3 kg lận. Nếu như mà ảnh sinh mà ảnh ra đúng ngày á, thì chắc là ảnh tới 4 kg mấy quá. Thì do hôm bữa giờ là mẹ mình sinh tới hôm nay là cũng 10 ngày rồi. Thì mẹ mình sinh ở Cần Thơ, còn mình thì đang ở Sài Gòn, cho nên 10 ngày nay mình vẫn chưa được gặp em trai mình ở ngoài. Có nghĩa là mình chỉ mới vừa gặp em, mình chỉ thấy em ở trên hình ảnh với lại video thôi. Thì tới ngày hôm nay mình mới được sắp xếp, mình có thể sắp xếp công việc để mà mình chạy về mình thăm em bé. Nói về cảm giác của mình ngay lúc này thì mình cực kỳ vui, cực kỳ hào hứng. Có, nhưng mà cảm giác chính vẫn là cảm giác hoang mang. Tại vì hồi nào giờ mình không có biết cái cảm giác là có một cái thành viên mới, là một em bé nhỏ xíu trong gia đình như thế nào. Mình có em, nhưng mà em của mình á, thì nó chỉ cách mình có 3 tuổi thôi. Tức là từ cái lúc mà mình bắt đầu có ý thức á, lúc đó là tầm mấy tuổi nó không nhớ, nhưng từ lúc mà bắt đầu có ý thức á, thì em mình nó đã luôn ở đó. Nó luôn tồn tại song song, kiểu như là nó lớn lên cùng với mình. Cho nên là mình không có biết cái cảm giác là chờ đợi, háo hức mong chờ một cái đứa bé mới tới với gia đình như thế nào. Thì thật sự là kiểu như mình nghĩ em mình nó giống như là một cái vật thể trừu tượng. Trước đây là một cái vật thể trừu tượng trong bụng mẹ mình. Tự nhiên bây giờ nó chuyển hóa thành một cái sinh linh sống động như vậy. Thì mình vẫn chưa có quen với cái sự hiện diện, cái sự tồn tại của em bé. Mình nghĩ chắc là do là mình chưa có gặp em mình bao giờ, cho nên là mình chưa có cảm thấy thật lắm. Kiểu như là tự nhiên trời, cái thằng này, em bé này tự nhiên đâu trên trời rớt xuống làm em của mình. Với lại con bé em mình á, thì cái ngày mà mẹ mình sinh nó cũng ở đó. Lúc mà người ta đưa em bé ra cho nó hàng sao đó, nó cũng kiểu nó nói với mình là ta kiểu what, tự nhiên em thấy thằng này ở đâu chui ra vậy. Chính vì vậy ngày hôm nay mình mới quyết định làm cái video này để mà đánh dấu một trong những cột mốc khó quên, đáng nhớ nhất của cuộc đời mình, cũng như là cuộc đời của em bé nếu như mà nó nhớ. Mà nếu mà mày không nhớ thì Johan ơi, mày lớn lên mày sẽ được coi cái video này để nhắc cho mày nhớ là ngày đầu tiên chị Hai gặp mày là như thế nào. Bây giờ thì cũng sắp tới giờ phải ra bến xe rồi. Ok, bây giờ mày còn xuất phát ha. Đi. Trước đây thì mình đi xe rất là giỏi, cỡ nào mình đi cũng được chơi. Nhưng mà dạo gần đây tự nhiên sao mình sợ cái mùi xe của mấy cái xe khách này quá trời. Cho nên là bây giờ mình phải đóng bịt mặt lại thôi, chứ để một hồi mà mình hửi cái mùi xe này một hồi là chắc mình ói chết. Ok, thì bây giờ mình đã về tới nhà rồi đây. Để lông mi dài dễ sợ. Cười, trời ơi. Cười kìa. Ôi, em bé ơi, chị Hai chưa tắm, chị Hai không dám bồng đâu. Tắm bây giờ không là tắm. Cười cái. Ai ơi, nhớ anh ồ, chân mày kìa, có chân mày nhi. Vậy đây chị kêu xuống đó. Ok. Mặt ngủ khó chịu quá nè. Mà bình thường nó ngoan không? Bà Tân Vlog nữa. Cái nào làm đơn sạch sẽ hơn bà Tân Vlog? Có kênh bà ngoại Vlog, ông Thọ Vlog. Mốt á mình khỏi làm cái kênh bà Bảy Vlog cho bà ngoại. Phải làm vlog đi du lịch. Đây là chú Johan ở Bản Đô mới vừa xuống Đồng Bằng.
Chú Johan xuống đồng bằng được mấy ngày rồi ta, 10 ngày rồi. Cảm ơn bé Johan. Chú Johan là bạn đô. Johan ơi, mau lấy nhanh có đôi nhà to. Vâng ha. Thả nó xuống thử đó. Mới thả xuống đó. Vậy là hồi Ăn Mỹ lên đi. Con ăn lại chạy mà. Nè, chú ngồi xuống trên đây. Trên đây. Nha. ta nào bay sàn qua sàn sợ nhỏ Còn rớt xuống đất bụp. Rớt tên chú Johan ở miếng đâu. Ẩm sao vậy? Ẩm không? để nó để cái tay vô được rồi. Đỡ cái đầu em nè. Như là chứ nè. Ừ Đỡ cái đầu chưa? được rồi. Cái đầu nó rớt đất kìa. Kẹp vô mà nãy hồi lọt cái đầu nó vô trong rồi kẹp cái tay nó nách đó. Ra đây kẹp cái nách vô ông nội. Không rồi hồi lọt nách vô cái đầu lọt nách đó. Lọt cái nách vô cái đầu. Sao người ta sẽ hiểu được Tao người Hà Lan chỉ tao ăn mắm tôm, con này cũng độc dữ. Chỉ ăn sầu riêng gót cái đầu của họ gót cái đầu ở trong cái nách bây giờ. Nó rất là kìa bạn. Hello. Hello mấy cưng. Chú Johan ở sạch chung chưa nghe nên còn chỉ cô. Nè Johan coi mặt Johan nè. Ôi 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 ôi. Thích tỉnh nghe rồi. Mất tắt nghe. Vào mất tắt nghe. Tắt của tôi dục tắt à. Tôi đừng về tôi đến vì thích làm anh lại em chui. Johan ơi, mau lên nhìn có đôi nhà to. Có đôi nhà to không? Chú Johan nó lên cái đôi nhà to không trời? Nó lên cái đôi nhà to không? Ui, mẹ dành em lại rồi. Mẹ dành em lại rồi sao? Mẹ dành em lại rồi. Em biết thơm không à? Thơm mà không ghiền mùi sữa ghê. Bú giỏi vậy ta. Giờ mới video cắt tiếng rồi hết, toàn tiếng còn ngoại chữ không. Tao làm video cho em tao ngoại chữ. Ok, thì sau 4 ngày ở Cần Thơ thì bây giờ ngày hôm nay là mình đã về tới Sài Gòn rồi đây. Đợt này về á, thì mình tính ra làm khai sinh của em bé cho mẹ luôn. Tại vì mẹ mình thì sinh mổ còn đau cho nên chưa có tự đi được. Với lại mẹ mình thì cũng bị sợ giấy tờ, cho nên là đợt này thì mình tính làm giùm. Nhưng mà kẹt cái là không làm được. Tại vì người ra tới đó hỏi á, thì người ta mới nói là mình phải có cái văn bản thỏa thuận quốc tịch Việt Nam, có chữ ký của ba em bé. Mà mình thì không có chuẩn bị cái đó, cho nên là không có làm được. Với lại cái thứ hai là những cái văn bản, những cái giấy tờ liên quan tới em bé hay là những cái mà có yếu tố nước ngoài á, thì phải tự làm chứ không có làm giùm được nữa. Cho nên là đợt này thì mẹ mình phải tự làm thôi. Nhưng mà không có uổng phí cái chuyến đi lần này của mình, là tại vì mình đã tìm hiểu hết tất cả mọi thông tin, mọi giấy tờ rồi quy trình với ủy ban ở dưới rồi, thì người ta cũng nhiệt tình người ta chỉ. Cho nên là mình sẽ chỉ lại cho mẹ mình, hướng dẫn từng bước một, thì mẹ mình cứ theo đó mà làm thôi, cũng không có gì phức tạp hết. Nói về cái chuyến đi lần này gặp em trai của mình thì thực sự là mình vẫn còn thấy rất là lạ. Mình vẫn chưa có thích nghi được với cái việc là bây giờ mình đã có một thằng em trai ruột nhỏ xíu như vậy. Mình không có quen với cái sự hiện diện bé bỏng của nó trong gia đình, cho nên là mình vẫn thấy rất là lạ, mình chưa có quen. Tại vì hồi nhỏ là mình thấy chị họ của mình nó có em trai nhỏ hơn nhiều tuổi, cho nên là em trai của chị mình rất là nghe lời chị mình.
thì mình thích lắm. Tại vì em mình á, em gái mình thì nó chỉ nhỏ hơn mình có chưa đầy 3 tuổi nữa, cho nên là kiểu nó coi mình ngang hàng với nó, mình nói nó không có nghe lời, kiểu như hai chị em tối ngày cãi lộn giành lộn này kia, cho nên mình rất là muốn có em nhỏ. Nhưng mà mình sớm đã bỏ cái ý định đó rồi, tại vì mình không bao giờ nghĩ là tới tận cái tuổi này 21 gần 22 tuổi mình mới bắt đầu có thêm một đứa em trai nữa. Mà em trai mình cách mình 21 22 tuổi, có nghĩa là mình có thể đẻ ra nó được luôn á. Mình vẫn không thôi cái suy nghĩ là mình có thể đẻ ra được cái thằng này. Cho nên là khi mà mình gặp nó, mình xưng chị em với nó, mình cũng thấy hơi kỳ kỳ. Nhìn chung á thì cái thằng nhóc em mình rất là ngoan, tại vì nó không có khóc, nó không có quấy mẹ mình nhiều, cứ như nó nó đói thì nó vài tiếng đút bình sữa vô là nó nín liền. Chứ không phải như mình hồi đó, mẹ mình cỡ hồi đó nuôi mình cực dữ lắm, tại vì con đầu không có kinh nghiệm, còn mình thì khóc đêm rồi bệnh rồi đau yếu suốt. Còn thằng nhóc này nó sinh non 1 tháng mà nó 3 kg, rồi nó mới nằm ở trong phòng sơ sinh có 2 ngày là nó được ra nằm với mẹ, xong rồi nó xuất viện cùng ngày với mẹ luôn, là xuất viện ngày thứ 4, thứ 5 gì đó, là đúng cái chu kỳ của mấy người sinh mổ mà những người sinh đủ tháng đó nha. Rồi từ đó tới nay là nó vẫn rất là bình thường, rất là khỏe mạnh, nó bú cũng giỏi nữa. Nó tính ra nó sinh non 1 tháng, nó chưa được, nó mới có 10 ngày tuổi thôi mà nó đã bú hết một bình 60ml trong tích tắc, xong rồi nó bú qua tới bình thứ 2 luôn. Mình thấy mình còn giật mình, mà nó bú ngoan lắm, kiểu như sữa mẹ hay là sữa công thức gì, sữa gì nó cũng chịu hết trơn. Cho nên mình thấy thằng nhóc này khá là dễ nuôi. Các bạn nó biết mẹ mình lớn tuổi rồi, cho nên nó cũng không có phải là nó quấy, nó phiền mẹ mình nhiều, ngoan lắm. Mà đặc biệt là thằng em mình nó rất là cứng cáp, kiểu như mẹ mình ẩm nó hơi là ảnh ngóc cái đầu ảnh lên. Rồi lúc mà mẹ mình thuê người tới tắm cho nó thì lúc mà người ta đặt nó nằm sắp xuống, ảnh cũng ngóc cái đầu ảnh lên. Với lại cái lúc mà mình thấy nó ngủ nha, là nó nằm, toàn nó nằm nghiêng không, nó nằm nghiêng không. Mình thấy thiệt sự cái thằng này nó cứng cáp ghê luôn á. Mà kiểu như nó đã bắt đầu nó nhận biết được âm thanh á, ai kêu tên nó hay là ai nó nghe tiếng bà ngoại mình thôi là bắt đầu là nó kêu, rồi nó kêu nó lên, không là nó khóc lên cho bà ngoại mình chú ý nó. Thì thực sự là nó lanh lắm luôn. Em mình á thì mình khen hoài mình thấy cũng kỳ, chắc là tại vì nó em mình cho nên mình thấy, với lại mình không có quen với em bé cho nên mình thấy những cái điều này là phi thường. Nhưng mà thật sự là mình thấy em mình rất là lanh, rất là cứng cáp so với cái số tháng, số ngày tuổi của nó. Thì thông qua cái video này mình cũng có một số lời muốn nhắn lại với mẹ mình và nhắn lại với Johan. Khi mà sau này nó lớn lên, mình đã có xem được cái video này á, thì mình thực sự rất là biết ơn mẹ mình đã sinh em mình ra một cách an toàn. Cái ngày mà mẹ mình sinh á thì mình không có ở đó, nhưng mình ở đây, nhưng mà mình rất là lo, kiểu như là mình cứ ngồi mình canh đồng hồ, mình đếm thời gian. Mình rất là sợ, mình không biết là tại trước đó mình coi phim Về Nhà Đi Con á, cái thấy mẹ của vợ của bố Sơn sinh em bé ra xong rồi mất á, mình rất là sợ, kiểu như là mình sợ không biết là mẹ mình có an toàn bước ra hay không. Nhưng mà may mắn là mẹ mình đã rất là xuất sắc, mẹ mình rất là xuất sắc sinh em mình ra. Thì cái lúc mà mình thấy được cái video mà em bé nó đang nằm da kề da cho mình, mẹ mình nó khóc sùm đó, thì thực sự là lúc đó là mình đã rất là muốn bật khóc, nó không hiểu tại sao luôn. Thì cái khoảng thời gian mà mẹ mang thai em mình đó là mẹ cũng rất là vất vả, nhất là những cái tháng cuối khi mà nó nặng á. Mẹ mình vừa lo là sẽ sinh non, mà kiểu như là vừa muốn sinh, tại vì nó nặng quá, mẹ không đi nổi, mẹ không chịu nổi nữa, còn bị dọa sinh non phải nhập viện hết cả tuần lễ rồi. Nhưng mà mẹ vẫn muốn là giữ em ở trong nhiều nhất có thể, cũng như là mẹ không có quan tâm tới là sức khỏe của mẹ như thế này, mẹ chỉ muốn là có cái tình trạng để mà sinh em ra trong cái trạng thái tốt nhất thôi. Thì thực sự là mình rất là biết ơn mẹ mình đã sinh em ra một cách an toàn. Thì sau này hy vọng là Johan xem được cái video này, Johan sẽ thương mẹ nhiều hơn. Thì bên cạnh mẹ mình, bà ngoại mình cũng là một đại công thần trong cái chiến dịch chào đón thành viên mới lần này. Tại vì mẹ sinh Johan á, là ngay cái lúc mà gia đình bận nhất, là ngay cái lúc mà nhập học, tại vì nhà mình là làm cho ngành giáo dục không à, cho nên là cái thời điểm này là cái thời điểm bận nhất. Con nít bận, người lớn cũng bận luôn. Ngay cả em mình á là nó mới vừa đậu đại học, cho nên là nó rất là bận cái việc nhập học của nó, với lại nó cũng vừa đi làm nữa, cho nên nó không có thời gian mà đi lên đi xuống ở bệnh viện với mẹ đi chăm đẻ thường được. Thì chỉ có một mình bà ngoại mình thôi. Bà ngoại mình là lo hết tất tần tật, chạy ra chạy vô, lo em bé rồi lo mẹ. Mẹ mình nói là lần nào sanh
sanh đứa nào cũng chỉ có một mình bà ngoại, cũng có bà ngoại ở kế bên hết. Thì đỉnh điểm là cái ngày mẹ mình xuất viện á, là không có ai ở đó tiếp bà ngoại dọn đồ hết. Bà ngoại phải vừa dọn đồ xong rồi chạy lên đem đồ, chuyển đồ lên xuống 2-3 quận, lên cầu thang xuống 2-3 tầng. Thì bình thường sức khỏe ngoại mình đã không có tốt rồi, cho nên là thực sự là đổi lại nếu mà là mình chưa chắc là mình có thể làm những cái việc đó mà không hề kêu ca gì luôn á. Nhưng mà bà ngoại mình làm hết. Rồi tới cái lúc mà mẹ mình xuất viện về nhà thì cũng bà ngoại chạy lên chạy xuống, chạy qua chạy lại chăm em bé, rồi nấu cơm, rồi cũng như là lo cho mẹ mình từng chút một. Em bé bà ngoại cũng cưng, ngoại cũng ôm, ngoại cũng lo luôn. Thực sự là mình thực sự rất là biết ơn bà ngoại của mình. Thì Johan sau này lớn lên nhất định là phải có hiếu, phải thương bà ngoại nghe. Thực ra cái video này thì mình cũng không có tính làm nó thành một cái vlog hay là cái gì hết. Tại vì mình chỉ đơn giản là muốn lưu lại, muốn chia sẻ cái khoảnh khắc, cái cảm giác cái lần đầu tiên mình gặp em trai mình nó như thế nào thôi. Đồng thời thì mình cũng muốn lưu lại cái video này để sau này khi em mình lớn lên nó có thể xem lại những cái điều mà nó không nhớ. Ví dụ như hồi nhỏ mình trông như thế nào ta, hay là những chuyện gì đã xảy ra xung quanh mình, thì mình nghĩ nó cũng sẽ cảm thấy rất là thú vị khi mà có thể xem lại những cái thước phim đó. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian theo dõi video của mình cho tới thời điểm này. Đừng quên like video này và subscribe channel của mình nha, vì mình sẽ quay trở lại với những video khác nữa. Ok, hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Bye bye.